Bắt đầu một điều gì đó mới chắc là một khái niệm mà khi nhắc đến thì đa số mọi người sẽ cảm thấy sợ. Có thể nói nó là một quá trình diễn ra không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng phải công nhận nó là một điều thực sự rất cần thiết. Bản thân mình đã từng lên kế hoạch cho việc quay trở lại làm YouTube từ vài năm trước, nhưng mình lại né tránh điều đó vì mình sợ bản thân mình chưa thực sự sẵn sàng. Rồi sau đó là việc cứ loay hoay mãi với câu hỏi làm thế nào để bắt đầu. Trong vài năm gần đây thì việc quá quen thuộc với chụp hình và quay video theo định dạng dọc ấy, nó đã trở thành một thói quen mặc định mỗi khi mà mình cầm máy. Nhưng sau từng ấy thời gian làm việc, mình cảm thấy bản thân như bị mắc kẹt không chỉ trong khung hình mà còn trong suy nghĩ. Sau nhiều ngày chấp nhận ở trong vùng an toàn của bản thân, thì mình quyết định phải bắt đầu lại. Những ngày đầu khi quay trở lại với khung hình ngang, mình rất là lúng túng, chưa thực sự nhìn được cách bố cục mọi thứ. Và những cái suy nghĩ là liệu bản thân mình quay khung ngang thế này mọi người có thực sự thích không? Hay tại sao bị thiếu một cái gì đó trong lúc quay mà nó trông không thực sự được đẹp với những gì mà mình đã từng tưởng tượng. Mình đã quay và xóa, làm đi làm lại rất là nhiều lần để giống như là tập làm quen với cái khung hình ngang thế này. Và trong vài tháng của việc thực sự bắt tay vào hành động, mình đã nhận ra hai điều. Điều thứ nhất là việc bắt đầu lại từ đầu như thế này khiến mình có cơ hội học thêm nhiều điều mới mẻ hơn. Vì sau đợt dịch, mọi thứ cứ cuốn mình đi rất là nhanh. Mình làm việc và sáng tạo nội dung tất cả gần như là dựa vào những gì mình có sẵn. Những điều mà khá quen thuộc với bản thân mình, như là cầm điện thoại lên quay chụp theo định dạng dọc nè. Đại khái nó giống như kiểu mì ăn liền đó. Nó làm mình thấy bản thân vẫn dậm chân tại chỗ, chưa có nhiều cái sáng tạo hay là thử thách, nhất là cũng chưa thực sự học được những cái điều mới trong suốt một khoảng thời gian dài. Còn kể từ khi bắt đầu lại, mình đã dành thời gian tìm hiểu nhiều hơn về cách bố cục khung hình, cách viết kịch bản, cách chuẩn bị shortlist cho những gì cần quay. Mình tập trung vào việc thay đổi để mọi việc được diễn ra một cách khoa học và hiệu quả nhiều hơn, chứ không phải chỉ đơn thuần là cầm máy lên và quay một cách quá bản năng như trước đây. Điều thứ hai trong việc bắt đầu lại từ đầu giúp mình thấy rõ là những điều mình thực sự yêu thích, nó vốn luôn ở đó cùng với mình. Đồng ý rằng sự bắt đầu thường đi kèm với việc từ bỏ nhiều điều vốn quen thuộc để khám phá những cái điều mới. Đôi khi những đam mê mới, những cái điều mà bạn chưa từng biết có thể khiến bạn dễ bị nản. Vì thế thì mình nghĩ bạn có thể bắt đầu từ những cái điều mà bạn rất là thích và gần gũi với bạn. Những điều mà bạn từng quan tâm, từng ấp ủ về nó mà có thể vì nhiều lý do mà bạn đã quên mất. Hãy thử khơi gợi lại những cái niềm đam mê cũ đó nhưng cho nó một góc nhìn khác. Cũng như bản thân mình niềm yêu thích và đam mê vẫn luôn là đồ ăn, là cà phê, là những món nước, hay là việc sáng tạo hình ảnh cũng như làm YouTube. Chẳng qua là bây giờ mình đang tìm cách khai thác mọi thứ một cách khác hơn so với bản thân mình của trước đây. Đúng là mình dành thời gian nghiên cứu về nó kỹ hơn, sâu hơn, và mình lại càng nhận ra là mình yêu thích rất nhiều về ẩm thực cũng như là việc xây dựng hình ảnh cho nó. Bắt đầu làm một điều gì đó là đòi hỏi phải chấp nhận sự thay đổi. Một quá trình nói thì dễ hơn làm. Nó liên quan đến việc bước ra khỏi vùng an toàn và đối mặt với nỗi sợ hãi của bạn. Bạn tất nhiên sẽ lo lắng đến những điều không chắc chắn, và đa số chúng đều chưa xảy ra mà, vì bạn đã thực sự hành động đâu. Bạn hãy bắt đầu thực hiện và bạn sẽ quen dần với việc chấp nhận rủi ro trong suốt quá trình ấy. Vì vậy, nếu bạn thấy mình đang phân vân xem có nên thực hiện niềm tin đó hay không, hãy nhớ rằng bắt đầu luôn là sự khởi đầu của một điều tốt đẹp. Mọi thứ sẽ không quá tệ như cách mà bạn đã từng nghĩ về nó đâu.